Chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ review góc học tập của mình nha. Đây chính là bàn phím Aco đến từ 3087RF Ocean Star. Đây, để các bạn xem. Con này thì và Rio cho biết bàn phím này là nó kết cấu và nó chất liệu cũng như là xuất xứ từ đâu, giá cả và tác dụng khi xài nó có gì khác biệt so với bàn phím bình thường nha. Rồi, bàn phím này thì đến từ nhà Aco nên các bạn đảm bảo là nó sẽ xịn và giá nó hơi nhỉnh thôi. Đây, trong bộ này nó có tặng kèm một cái cây này để các bạn có thể nâng tháo ra, và cái nhựa của mấy cái phím này thì nó được làm từ nhựa PVT double shot. Vậy thì nhựa PVT nó khác gì với nhựa khác? Nhựa PVT thì còn có một loại nhựa khác là nhựa ABS được dùng trong các loại bàn phím giá rẻ. Rồi, ok. Giá rẻ thì nó chỉ dùng nhựa ABS thôi. ABS thì nếu mà bạn nào có mồ hôi tay á, thì dùng bàn phím chỉ được 1 tới 2 năm nó hư luôn. Còn bàn phím còn nhựa PVT thì nó sẽ xịn hơn, nó dùng được 5 năm rồi. Rồi, Việt Phú có thể cho quý vị khán giả biết thêm về cái công năng, công dụng cũng như là cái khác biệt mà bàn phím Aco này nó có không? Nên là bàn phím cơ, bàn phím gì nó khác gì bàn phím thông thường? Bàn phím Aco này thì cầm rất là nặng tay, mình có thêm một con nữa mình lấy cho các bạn. Con này có thêm một con nữa hả? Đây, rồi, con này có màu trắng nhưng đến từ hiệu Deru. Con này thì đến đây cho các bạn xem. Con này thì sử dụng nhựa ABS nha. Con này giá 1 triệu. Có gì khác nhau giữa hai cái nút ở dưới con mà Phú nói rằng là 1 triệu thì nó khác gì với con này? Con này 1,4 triệu đúng không nhỉ? Con màu đen Aco là 1,4 triệu đúng không? Đây, như các bạn có thể thấy, mình cầm thấy cái này nó nặng hơn, nó chắc tay hơn. Ở này nhìn nhựa thì nó cũng không được lắm. Cái này cầm nó nặng hơn nè. Hai cái này đều dùng double shot hết. Rồi. Còn cái này thì Phú có thể thể hiện cái đánh máy để quý vị khán giả coi được là nó khác nhau như thế nào về mặt đánh máy không? Quật cho các bạn. Đây, mình sẽ test độ nhạy của nó nha. Đầu tiên là con bàn phím này trước, nhưng mình sẽ đánh mình quên bật. Turn on đúng rồi. Kiểm tra độ nhạy của phím coi. Rất là nhạy không nha các bạn. Cái âm thanh có gì khác không? Âm thanh có gì khác so với bàn phím thông thường không? Có. Bàn phím đây là bàn phím mà sử dụng nhựa ABS nè, và cái này là sử dụng Red Switch đến từ nhà Cherry. Nhà này là cái hiệu Deru này là nhập switch từ hãng khác để mà dùng. Còn cái hiệu cái bàn phím Aco này của mình đó là tự sản xuất switch. Đây là có nghĩa là bàn phím Aco của Nhật thì nhà Aco sẽ tự sản xuất cái này gọi là gì? Cái switch màu vàng. Có hai màu, màu vàng. Là màu xanh dương, màu vàng. Còn cái nhà bàn phím này thì màu xanh dương trong cái Aco này sẽ gõ ồn hơn, nhưng mà cái màu vàng vẫn rất là êm rồi. Rồi. Phú có thể test hai cái âm thanh của hai bàn phím cơ này cho khán giả coi được. Đây, đầu tiên mình sẽ bấm cái Aco trước nha. Rồi. Âm thanh nghe nó rất là khoái tai Phú nha. Rồi tiếp tục con review của bàn phím của nhà Cherry, dùng switch của nhà Cherry. Đây. Nghe không nặng tay hơn đúng không? Còn đây là hai cái nút cách khi mình bấm nè. Rồi. Cái kia nghe nó chắc hơn. Để quay sát rồi nha, cái nhà của Aco của Nhật nè. Wow, nhìn rất là sắc nét. Nó nặng hơn so với cái bàn phím nhà Cherry là khoảng bao nhiêu Phú nhỉ? Gấp đôi không? Gần gấp đôi luôn, rất là nặng. Cái này nhẹ lắm nè, cái này nặng. Rồi, ok, Phú khuyên mọi người thì khi mà lần đầu tiên dùng bàn phím cơ thì nên chú ý vào những cái gì? Khi mà lần đầu tiên các bạn dùng bàn phím cơ thì các bạn nên lựa những cái loại bàn phím cơ mà nó dễ bấm một tí, với lại là nếu mà các bạn là sinh viên hay học sinh thì dùng cái loại bàn phím cơ thì phải chọn cái rẻ mà phải tốt, chứ
chứ rẻ quá là dỗ mấy cái bạn. Tốt thì cái tốt Phú khuyên mọi người về chất liệu hay là về công năng hay thế nào, Phú có một lời khuyên cho khán Nhưng giả mà là học sinh và sinh viên thì các bạn sử dụng dựa ABS cũng được. Mua cái 500.000 hay là 600.000 gì mày xài. Còn cái bàn phím nhà Aco này thì nhựa ta dùng nhựa gì nhỉ? PPT double shot. PPT double shot là nó bền hơn hả? Nó không có bị hư theo thời gian. Rồi, rất cảm ơn Phú. Bye bye Phú, chào mọi người và cho một lời khuyên cuối cùng trước khi kết thúc cái video clip này. Đối với những ai mà thích bàn phím cơ thì Phú có một lời thôi khuyên để kết thúc cái video clip này. Các bạn hãy đăng ký kênh của mình. Hay quá, đúng là Việt Phú. Đây là Rio Nguyễn Phan Việt Phú, con nhà Ba Tự. Thank you, bye bye. Tuần sau